Hi, my students. Now, let's learn about farm animals. Xin chào các em. Hôm nay chúng ta sẽ cùng học về chủ đề Farm Animals, các con vật ở nông trại. So first, let's go with vocabulary. Goat, a goat. Cow, a cow. Duck, a duck. Turkey, a turkey. Hen, a hen. Horse, a horse. Sheep, a sheep. Pig, a pig. Yes, that's all vocabularies. Tất cả từ vựng chúng ta học ở phần này. So now let's go with structures. Ở trong bài này chúng ta sẽ có một cấu trúc. It has got. Nó có. Okay. It has got. Has got. Okay. For example. Yes. This is a horse, right? It has got 4 legs. Cấu trúc it has got. Nó có cái gì đó. Tức là khi các em tả con vật thì các em sẽ nêu một cái đặc điểm của nó vào. Ví dụ như con ngựa đây đúng không? It has got 4 legs. Nó có 4 chân. Yes, this is a hen, right? It has got wings. Yes, gà mái. Và nó có đặc điểm gì? It has got wings. Nó có cánh, right? It has got wings. Đó. Vậy từ cái cấu trúc it has got này, các em sẽ dùng để tả các con vật. Okay, a horse, right? Chúng ta sẽ có các câu sau để nói về con horse. This is a horse. Tức là ở đây các phần chữ mà cô gạch chân là các em có thể thay bằng các con vật khác và cho các con vật khác vào. It's big and brown. Câu này để chỉ đặc điểm của con vật. Là đặc điểm chung, ví dụ như là màu sắc này và kích thước của nó. It's big and brown. It has got 4 legs. Nó có 4 chân, đúng không? Tương tự như vậy. Một ví dụ khác. Hen, right? This is a hen. Đây là một con gà mái. It's small. Nó nhỏ. It has got 2 legs. Nó có 2 chân. And it has got wings. Nó có cánh. Đó. Vậy chúng ta sẽ sử dụng các cấu trúc này. This is a cộng với con vật này. Is cộng với đặc điểm hoặc là màu sắc này. Sau đó it has got. Các em sẽ nêu đặc điểm tức là con vật này có những cái gì. Okay, có thể có bộ phận gì. Đó. Okay. Vậy từ phần này các em sẽ chọn cho cô 6 con vật. Yes. Và mô tả về nó. Okay. Choose 6 animals and describe them. Yeah, that's all. Okay, so goodbye.